con trong giờ hoạt động làm quen với văn học ngày hôm nay. Và trước khi vào giờ học, cô con mình cùng hát một bài hát. Đó là bài Mời lên tàu lửa. Cô xin mời tất cả các con. Mời lên tàu lửa rồi. Trong bài hát nói về các bạn nhỏ được lên tàu đấy. Và hôm nay cô sẽ dạy các con một bài thơ. Bài thơ mang tên Tiếng còi tàu của tác giả Hồng Vi. Các con cùng lắng nghe cô đọc bài thơ nhé. Tiếng còi tàu xinh xịch, nghe tiếng còi tàu hãy nhắc nhở nhau đừng ra cổng trắn, chớ có liều lĩnh vượt qua đường tàu, khi tàu dịch đến biết tránh vào đâu. Cô vừa đọc xong bài thơ rồi. Cô vừa đọc cho các con nghe bài thơ gì? Do tác giả nào sáng tác? Cô vừa đọc cho các con nghe bài thơ Tiếng còi tàu do tác giả Hồng Vi sáng tác đấy. Các con cùng nghe lại cô đọc bài thơ lại một lần nữa nhé. Bài thơ Tiếng còi tàu mà các con sẽ tìm hiểu ngay sau đây là của tác giả Hồng Vi. Các con hãy cùng lắng nghe cô đọc mẫu bài thơ này nhé. Bài thơ Tiếng còi tàu xinh xịch, nghe tiếng còi tàu hãy nhắc nhở nhau đừng ra cổng trắn, chớ có liều lĩnh vượt qua đường tàu, khi tàu dịch đến biết tránh vào đâu. Bây giờ cô con mình cùng tìm hiểu vào nội dung của bài thơ nhé. Các con ơi, bài thơ cô vừa đọc có tên là gì nhỉ? Và tác giả của bài thơ là ai? Đúng rồi đấy, bài thơ có tên là Tiếng còi tàu và của nữ tác giả Hồng Vi. Trong bài thơ, còi tàu kêu như thế nào nhỉ các con? Tiếng còi tàu kêu xình xịch. Khi thấy tiếng còi tàu, chúng ta phải làm thế nào nhỉ? Khi nghe thấy tiếng còi tàu, chúng ta phải nhắc nhở nhau đừng đứng ra cổng trắn, đúng không nào? Ngoài ra, trong bài thơ còn dạy chúng ta làm điều gì nữa nhỉ? Đúng rồi đấy.
Đó là chớ có liều lĩnh vượt qua đường tàu, khi tàu dịch đến, biết tránh vào đâu. Chúng mình có được tự ý vượt qua đường tàu không các con? Đúng rồi đấy, chúng mình không được tự ý vượt qua đường tàu, không chơi ở đường tàu, vì như thế rất là nguy hiểm và rất là dễ có tai nạn xảy ra đấy các con ạ. Đường tàu chính là nơi tàu hỏa chạy qua. Đó là một nơi rất là nguy hiểm. Vì vậy mà tất cả mọi người và đặc biệt là trẻ em chúng ta sẽ không được chơi đùa hoặc đi lại ở đây. Vì như thế rất là dễ xảy ra tai nạn đấy. Các con hãy nhớ nhé, tuyệt đối không được chơi ở khu vực đường tàu, hãy luôn tránh xa. Và nếu có đi qua thì hãy luôn đi cùng người lớn các con nhé. Còn bây giờ, các con hãy cùng đọc theo cô bài thơ này nhé. Bài thơ Tiếng còi tàu. Xình xịch, nghe tiếng còi tàu, hãy nhắc nhở nhau, đừng ra cổng chắn, chớ có liều lĩnh vượt qua đường tàu, khi tàu dịch đến, biết tránh vào đâu. Đọc thêm lần nữa nào. Tiếng còi tàu. Xình xịch, nghe tiếng còi tàu, hãy nhắc nhở nhau, đừng ra cổng chắn, chớ có liều lĩnh vượt qua đường tàu, khi tàu dịch đến, biết tránh vào đâu. Các con vừa được tìm hiểu nội dung của bài thơ Tiếng còi tàu do tác giả Hồng Vi sáng tác rồi. Chúng mình nhớ khi nghe thấy tiếng còi tàu thì chúng mình hãy đứng xa rào chắn nhé. Đừng lại gần đường ray, đừng lại gần tàu, kiểu nguy hiểm đấy. Giờ học của các con hôm nay đến đây là hết rồi. Cô xin chào và hẹn gặp lại tất cả các con ở giờ học lần sau.